liền 1 2 3 4 5 6 đi. Lượt 1 2 lượt 1 2 4 5 6 liền luôn 1 2 4 5 6 lượt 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 1 2 4 5 6. Mùa xuân vừa đến, hoa về trên những vàng tay, và em lại đến thay màu áo mới vì anh. Nguyện cho ngày tháng em đẹp như những sáng mai. Trên 1 2 1 2 4 5 6 đi. Rồi. Ủa không thấy. Rồi. Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái bàn mixer Soundwrap có cái model là Signature. Rồi, trước giờ mình sẽ thấy là Signature 12, Signature 16 và Signature 22. Rồi các bạn ha, bàn mixer này là tập hợp các chương trình nổi tiếng của hãng Harman Kardon. Rồi thì Soundwrap nè, DBX nè, JBL nè, Lexicon nè là những hãng thuộc công ty Harman Kardon của Mỹ. Để các bạn ha, thì hãng Harman Kardon mới tạo ra một cái model mới là tích hợp ví dụ DBX, Lexicon vào và tích hợp một số cái công năng như ví dụ như Reamp Ghost vào bàn mixer này, dẫn đến là cái tổ hợp phong phú đó nó giúp cho cái bàn mixer này được đánh giá rất là tốt ở trên thế giới về công năng biểu diễn các bạn. Ở đây mình điển hình ví dụ như là nó sử dụng con Reamp Ghost là một trong những cái Reamp mà nổi tiếng trên thế giới, mà sử dụng thường xuyên cho cái bàn Soundwrap các bạn ha. Ở đây nó sử dụng thêm cái chức năng là Sapphire EQ. Sapphire EQ này có một sự đặc biệt, cái này là thiết kế bởi công ty của Anh. Rồi cái này thêm một cái chức năng đó nữa. Thiết kế có nghĩa là ngoài cái vấn đề ví dụ như cái band EQ của mình, ví dụ như là cơ bản, ví dụ như là bass, mid, middle và trap, thì nó sẽ thêm cho mình hai cái chỉ định tần số, hai chỉ định tần số của phần trap và phần mid các bạn ha. Thì giúp cho cái khả năng xử lý của mình ở trên bàn mixer này rất là tốt hơn. Ví dụ như mình muốn chỉ định tần số 2 kg mình tăng giảm, ví dụ như giống như mình lấy cái tay mình kéo cái EQ, ví dụ trên cái band EQ của mình nó có là 5 kg, 8 kg hay là 400 Hz, 300 Hz, 500 Hz, mình có thể chỉ định được những tần số đó và mình chi phối nó vào. Rồi, bằng những nút màu trắng ở đây nè các bạn sẽ thấy ở đây có 3 cái nút màu đen. Rồi, tổng cộng 4 nút màu đen chứ mà nó có thêm nút màu trắng, thì cái nút màu trắng đó được gọi là nút chỉ định tần số. Rồi, điều thứ hai là cái fader của hãng Signature này rất là dài như vậy thì nó làm cho cái tín hiệu âm thanh nó sẽ không có bị hỗn, và cái tỷ lệ mà làm cho nó ví dụ như mình đẩy nhẹ thì cái âm thanh nó lên thì nó cũng phải mượt mà hơn cái vấn đề mình đẩy lên cái bập. Làm như vậy thì nó rất là giúp cho người điều chỉnh âm thanh, người ta sẽ làm âm thanh nó tốt hơn cho cái không gian, nó không bị hỗn các bạn ha. Rồi cái này mình tiếp theo luôn là nó sử dụng con DBX limiter. Ví dụ như mình sử dụng 10 cây micro đi, mà tự nhiên á mình đã canh gain nó chuẩn hết rồi, nhưng mà tự nhiên có một cái tín hiệu nào nó mất ổn định, mất cân bằng, thì tổng hợp những cái tín hiệu đó
thì DBX này nó sẽ có một cái chương trình auto và nó sẽ làm cho cái tín hiệu của mình vô luôn ổn định. Rồi GB Audio Routine. Rồi cái này là một trong những cách phân phối, cái này là một trong những cái thiết kế design thôi các bạn. Thiết kế design để làm cho cái vấn đề về hình ảnh ở trên này nó dễ sử dụng và nó phân bổ những cái chức năng rất là tốt cho mình để mình dễ làm. Rồi cái này vẫn có cổng USB để cho các bạn thu âm multitrack, nhưng mà nó chỉ có giới hạn bởi bạn đang cần một chiếc hai đường out và 2 đường in thôi. Phiên bản này nó có một cái Signature 12, nó cái model là MTK. Các bạn thấy ở trên mạng nó có search lên Google đó, mình thấy cái chữ MTK thì cái đó chữ viết tắt của chữ multitrack, có nghĩa là trên bàn mixer này mình có thể thu âm multitrack cho tất cả cái số line này luôn. Rồi các bạn chỉ cần nhấn nó vào thì nó sẽ gửi tín hiệu của cái line đó qua USB. Rồi đó là tổng hợp của bàn mixer Soundtrap có cái model là Signature. Rồi rất vui là các bạn sẽ tìm cho mình được những cái mixer ưng ý theo những khoản tài chính và cách sử dụng cho nó hợp lý các bạn, hay những cái quy mô của mình trong âm thanh sân khấu. Quan trọng là mình chọn cái quy mô của mình chọn những thương hiệu nào đó mà mình thích hợp, rồi mình thấy được nó đáp ứng công năng của mình. Về cơ bản thì khó để nói cái mixer nào hay hơn mixer nào lắm, nhưng mà các chức năng, các những cái đang giới thiệu cho các bạn và YouTube nó quảng cáo tí lum thì các bạn sẽ có những cái công năng đó để đáp ứng cái nhu cầu sử dụng âm thanh của mình. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn.